Xin chào bạn, mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng Stator máy cắt sắt CC14SF chức năng của từng Hitachi máy cắt sắt 3.55. Và đây là cái hộp ngoài của máy cắt Stator máy cắt sắt chúng ta. Trên đây sẽ có đầy đủ thông tin của Stator này, sử dụng điện 220 đến 240 for CC14SF, và đây cái mã vạch của nó. Và đây là Stator của mình đã vừa lấy ra ngoài rồi. Đây mọi người xem rất là đẹp đúng không ạ? Mới hoàn toàn 100%. Và những cái dòng mà Stator chính hãng thì cái đồng nó được làm bằng đồng nguyên chất. Đồng nguyên chất sẽ giúp cái máy chúng ta hoạt động rất là tốt, rất mạnh mẽ. Và đồng quấn này nè rất là dày, rất là nhiều. Đó. Những cái dòng Trung Quốc thì hồi trước mình hay sử dụng cho khách, khách nói là đa phần là đồng tạp chất nhiều, nhưng mà khi mà so với cái dòng Stator chính hãng thì nó chạy rất là yếu hơn rất là nhiều. Nhưng mà có một cái nữa là khi mà mình sử dụng quá nhiều rất là nhanh hỏng, rất nhanh cháy, nhưng mà một lượng thay rất là tốn kém. Nếu các bạn muốn đặt hàng về Stator chính hãng thì chúng ta có thể gọi về hotline 0889362219 hoặc là 0885111119 để đặt hàng. Địa chỉ của mình là 460/8B, đường Thuận Tây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn, và nếu các bạn thích hãy subscribe, like kênh của mình. Xin chào các bạn.